Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì mình sẽ nâng cấp cái con mô tô nước hôm bữa. Con này thì nó chỉ sử dụng motor 3V thôi. Đồ chơi mà rơi vào tay mình thì làm sao mà thoát được cái cảnh độ đẻo này mà. Hôm nay thì mình chỉ nâng cấp đơn giản cho nó là mình sẽ thay cái động cơ. Thay vì sử dụng động cơ 180 thì mình sẽ sử dụng động cơ 130. Nó easy với con 180 thôi em ạ. Nó chỉ khác một chỗ là một động cơ 180 nó dài hơn. Con 130 này thì nó có một cái ưu điểm là nó rất giống với con động cơ 3V trong này, và điện áp con này sử dụng cũng từ 3V cho đến 5V luôn. Lần này thì mình chỉ thử nghiệm với hai động cơ này xem như thế nào thôi nha. Tốc độ của hai động cơ này thì nó dao động khoảng 24.500 cho đến 36.500. Một tốc độ khá là cao, cho nên là mình chỉ nâng cấp động cơ thôi. Về điện áp thì lúc nãy mình nói với bạn đó, cũng từ 3V cho đến 5V, nên là lần này mình chỉ độ động cơ thôi, không độ mạch. Nếu mà nó không chạy ngon á, không chạy mạnh á, thì lúc đó mình sẽ độ mạch sau. Hôm nay thì mình chỉ độ và thử nghiệm hai động cơ này với cái chiếc mô tô nước này thôi nha. Ok, bây giờ tiến hành bắt đầu thôi.
À là yếu của anh em ạ. Cái mặt bên phía trong này nó không đáp ứng nổi rồi. Yếu xìu à, nó còn yếu hơn đồ zin nữa. Có lẽ là chúng ta phải thay luôn mặt chứ đâu. Mặt trong này thì chỉ phù hợp với cái động cơ zin của nó thôi. Chứ còn động cơ này thì thua rồi anh em ơi. Ok, mình sẽ làm lại trong một video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy video này thì nhấn like, share, subscribe mình nha. Mình sẽ độ lại con này sau vậy anh em ạ. Tại chưa có mua mạch đó, cho nên là chỉ thay động cơ thôi. Tạm biệt các bạn. À, dạo này kênh khá là tương tác. Anh em nào xem thì cho mình một like nha. Cảm ơn các bạn.